Không có gì thuộc về bạn. Những hiểu biết từ Phật giáo. Tại sao chúng ta cảm thấy như mình sở hữu đồ vật? Chúng ta dành cả cuộc đời để xây dựng một thế giới mà chúng ta tin rằng nó thuộc về mình. Không chỉ những thứ chúng ta sở hữu ngôi nhà, quần áo, tiền bạc mà ngay cả ký ức, suy nghĩ và ý thức về bản sắc của chúng ta. Chúng ta bám chặt vào những thứ này, tin rằng chúng là một phần của con người mình. Nhưng nếu toàn bộ ý tưởng này là sai lầm thì sao? Sẽ ra sao nếu không có thứ gì, thậm chí cả con người mà bạn tin mình là thực sự có thể bị chiếm hữu? Hãy nghĩ về cơ thể của chính bạn. Bạn không chọn hình dạng, chiều cao hay cách cơ thể lão hóa. Dù bạn có chăm sóc cơ thể mình đến đâu thì nó cũng thay đổi theo cách mà bạn không thể kiểm soát. Nếu cơ thể này thực sự là của bạn, tại sao nó không tuân lệnh bạn? Tại sao bạn không thể ra lệnh cho nó luôn mạnh mẽ, khỏe mạnh và trẻ mãi? Sự thật là không có phần nào trong cuộc sống thực sự là của chúng ta. Ngay cả những suy nghĩ của chúng ta cũng tự nảy sinh và biến mất. Bạn đã bao giờ thử ngồi yên lặng và quan sát tâm trí mình chưa? Những suy nghĩ xuất hiện bất ngờ, nhảy từ ý tưởng này sang ý tưởng khác. Một số thì dễ chịu, một số thì khó chịu, nhưng một số vẫn chờ sự cho phép của bạn để đến. Nếu tâm trí bạn hoạt động theo cách này, bạn thực sự có thể kiểm soát được bao nhiêu? Mặc dù vậy, chúng ta vẫn bám víu. Tâm trí bám víu vào mọi thứ như thể giữ chặt chúng sẽ giữ chúng an toàn. Nhưng chúng ta càng nắm giữ thì mọi thứ dường như càng trở nên mong manh. Các mối quan hệ trở nên căng thẳng dưới áp lực kiểm soát. Những thành tựu sẽ mất đi ý nghĩa khi chúng ta sợ chúng sẽ bị lãng quên. Ngay cả những đồ vật đơn giản, một chiếc đồng hồ, một chiếc điện thoại, một cuốn sổ tay cũng có thể gây ra sự lo lắng nếu chúng ta tin rằng chúng định nghĩa con người chúng ta. Sự bám víu này không chỉ là thói quen, nó được kết nối vào não chúng ta. Các nghiên cứu cho thấy khi chúng ta cảm thấy sở hữu một thứ gì đó, não sẽ giải phóng dopamine, một chất hóa học mang lại cho chúng ta cảm giác vui vẻ và an toàn. Đó là lý do tại sao chúng ta dễ dàng gắn bó, ngay cả với những thứ không có giá trị thực sự. Việc đánh mất một cây bút rẻ tiền mà bạn đã mang theo trong nhiều tuần có thể khiến bạn cảm thấy bực bội. Vấn đề không phải ở cây bút mà là ở nỗ lực tuyệt vọng của tâm trí để níu giữ. Ngày xưa, có một vị vua tự hào tuyên bố rằng vương quốc rộng lớn của ông là của riêng ông. Đáp lại, một vị thầy thông thái cúi xuống nhặt một hạt cát và nói, liệu khi chết ngài có thể mang theo được những thứ này không? Nhà vua không trả lời. Hạt cát đơn lẻ đó đã phá vỡ ảo tưởng của ông ta. Dù chúng ta có khẳng định mình sở hữu bao nhiêu thì cũng không có gì thực sự thuộc về chúng ta. Tuy nhiên, tâm trí vẫn từ chối chấp nhận điều này. Nó cứ nắm chặt, hy vọng rằng nếu giữ chặt hơn, nó sẽ giành được quyền kiểm soát. Nhưng điều này chỉ khiến chúng ta lo lắng, bồn chồn và sợ hãi. Hãy tưởng tượng một con khỉ đang với tay vào một cái lọ đựng đầy hạt. Con khỉ nắm một nắm tay, nhưng nắm tay của nó quá lớn nên không thể rút ra được. Con khỉ bị mắc kẹt hoảng sợ không phải vì chiếc lọ bị khóa mà vì nó không chịu thả ra. Tâm trí của chúng ta cũng hoạt động theo cách tương tự. Chúng ta bám víu vào mọi thứ con người, ký ức, thậm chí cả ý tưởng về bản thân với niềm tin rằng buông tay sẽ đồng nghĩa với việc mất đi thứ gì đó quan trọng. Nhưng thực ra chính sự bám víu này khiến chúng ta bị mắc kẹt. Chúng ta không thấy rõ điều này vì chúng ta nhầm lẫn giữa sự gắn bó với tình yêu và sự bám víu với sự an toàn. Chúng ta tin rằng nếu chúng ta ngừng cố gắng, chúng ta sẽ mất tất cả. Nhưng thực tế thì ngược lại, càng bám chặt, chúng ta càng đau khổ. Đây chính là cốt lõi của vấn đề chúng ta dành cả cuộc đời để cố gắng giữ chặt những thứ đang dần vụt khỏi tầm tay. Không có thứ gì trên thế giới này có thể sở hữu được, không thể sở hữu hoàn toàn, không thể sở hữu mãi mãi. Càng cố gắng đòi hỏi những thứ không phải của mình, chúng ta càng trở nên lo lắng và bất mãn. Sự nắm bắt liên tục này, cuộc đấu tranh giành quyền kiểm soát này chính là nguồn gốc của sự bất an của chúng ta. Sự bình yên thực sự không nằm ở sự kiểm soát chặt chẽ mà nằm ở cách nhìn nhận khác. Cái giá của sự níu giữ. Quyền sở hữu mang lại cảm giác an toàn, nhưng ẩn sau sự thoải mái đó là điều đáng lo ngại hơn nhiều, nỗi sợ hãi. Chúng ta càng tin rằng mình sở hữu thứ gì đó thì chúng ta càng sợ mất nó. Hãy tưởng tượng một người nào đó rất trân trọng chiếc đồng hồ đắt tiền của mình. Lúc đầu, họ cảm thấy tự hào và hài lòng, nhưng niềm tự hào đó sớm biến thành sự lo lắng. Họ liên tục kiểm tra cổ tay của mình. Họ sẽ hoảng sợ nếu quên mất mình đã để nó ở đâu. Những gì từng mang lại cho họ niềm vui giờ đây lại giống như một gánh nặng nỗi sợ mất mát dai dẳng. Nỗi sợ này không chỉ là về mặt cảm xúc, nó mang tính vật lý. Khoa học thần kinh cho thấy việc mất đi thứ gì đó có ý nghĩa sẽ kích hoạt những vùng não tương tự như cơn đau về thể xác. Đó là lý do tại sao việc mất đi một thứ có vẻ không đáng kể lại có thể khiến chúng ta cảm thấy đau đớn đến bất ngờ.
Tâm trí không chỉ nhìn thấy các vật thể mà còn nhìn thấy phần mở rộng của chính nó. Epictetus, triết gia khắc kỷ, đã từng nói, bạn có thể kiểm soát được suy nghĩ và hành động của mình, nhưng mọi thứ khác, bao gồm tài sản, danh tiếng, thậm chí cả cơ thể bạn, đều nằm ngoài tầm kiểm soát của bạn. Lời nói của ông phản ánh lời dạy của Đức Phật, nỗi đau khổ của chúng ta tăng lên khi chúng ta bám víu vào những gì chúng ta không thể thực sự kiểm soát. Nhưng sự bám víu không chỉ ảnh hưởng đến mối quan hệ của chúng ta với đồ vật mà còn đầu độc mối quan hệ của chúng ta với mọi người. Ví dụ, cha mẹ có thể kiểm soát con quá chặt, liên tục kiểm soát sự lựa chọn của con vì lo sợ cho sự an toàn của con. Khi làm như vậy, họ có thể kìm hãm sự độc lập của trẻ, biến tình yêu thành sự ngột ngạt. Hoặc hãy xem xét một người bạn đời luôn bám chặt vào bạn trong một mối quan hệ, đòi hỏi sự trấn an và kiểm soát liên tục. Mặc dù ý định của họ có thể xuất phát từ tình yêu, nhưng kết quả thường là sự oán giận, xa cách và đau đớn. Chúng ta càng bám chặt thì càng đẩy người khác ra xa. Sự bám víu không chỉ làm tổn hại các mối quan hệ của chúng ta mà còn hạn chế sự phát triển của chúng ta. Hãy tưởng tượng một người đã từng đạt được thành công trong sự nghiệp nhưng lại từ chối tiến lên phía trước vì sợ mất đi bản sắc đó. Họ từ chối những thử thách mới vì họ quá gắn bó với quá khứ. Hoặc hãy xem xét một người tự cho mình là mạnh mẽ và từ chối thừa nhận sự yếu đuối, ngay cả khi họ đang đau khổ. Bằng cách bám víu vào ý niệm cố định về bản thân, họ xây dựng nên một bức tường giam giữ họ bên trong. Tại sao chúng ta lại bám víu như thế này? Bởi vì sâu thẳm bên trong chúng ta tin rằng việc bám víu sẽ giúp chúng ta được an toàn. Chúng ta tự thuyết phục mình rằng nếu chúng ta kiểm soát đủ các mối quan hệ, địa vị, thậm chí là suy nghĩ của mình thì bằng cách nào đó chúng ta có thể ngăn ngừa mất mát, thay đổi hoặc bất trắc. Nhưng niềm tin này chỉ là ảo tưởng. Càng bám víu, chúng ta càng trở nên mong manh. Khi chúng ta đặt sự an toàn của mình vào những thứ có thể vụt khỏi tầm tay, sự lo lắng sẽ trở nên khó tránh khỏi. Tâm trí luôn bồn chồn, luôn tìm kiếm mối đe dọa, luôn sợ mất đi thứ mà nó đang cố gắng nắm giữ. Mang theo nỗi sợ này cũng giống như phải mang một chiếc túi nặng trong nhiều giờ. Lúc đầu, bạn tự thuyết phục mình rằng bạn cần phải mang nó theo, rằng nếu không có nó, bạn sẽ không an toàn. Nhưng bạn càng nắm chặt nó thì bạn càng kiệt sức. Khi bạn đặt nó xuống, cảm giác nhẹ nhõm sẽ đến ngay lập tức. Đó chính là cảm giác khi buông bỏ không phải mất mát mà là giải thoát. Đức Phật không bao giờ dạy rằng chúng ta nên từ chối thế giới hoặc tránh xa những mối quan hệ có ý nghĩa. Thay vào đó, Ngài cho chúng ta thấy rằng hòa bình đến từ việc buông bỏ sự kìm kẹp, từ sự quan tâm sâu sắc mà không cố gắng chiếm hữu hay kiểm soát. Buông bỏ có nghĩa là mở rộng bàn tay, giải phóng sự căng thẳng và khám phá ra một loại tự do khác. Chúng ta không cần phải bám víu vào cuộc sống để yêu nó. Trên thực tế, chúng ta càng ít cố gắng sở hữu thì chúng ta càng có thể nắm bắt trọn vẹn những gì ngay trước mắt mình bằng đôi tay và trái tim rộng mở. Điều gì xảy ra khi chúng ta ngừng bám víu? Hãy tưởng tượng bạn đang đi bộ qua một khu rừng rậm rạp, mang theo một ba lô đầy đá. Mỗi viên đá tượng trưng cho một thứ gì đó mà bạn nắm giữ chặt chẽ: tài sản, thành tựu, mối quan hệ, thậm chí cả ý niệm về con người bạn. Lúc đầu, bạn có thể kiểm soát được trọng lượng, nhưng khi con đường trở nên dốc hơn, mỗi bước đi đều trở nên khó khăn hơn. Vai bạn đau nhức, hơi thở trở nên khó khăn và thế giới xung quanh bạn dường như trở nên xa lạ và buồn tẻ. Cuối cùng, vì kiệt sức, bạn dừng lại và đặt ba lô xuống. Ngay khi bạn thả lỏng, cơ thể bạn sẽ cảm thấy không còn trọng lượng, và lần đầu tiên sau nhiều giờ, bạn cảm nhận được làn gió mát, mùi hương của cây cối và hơi ấm của ánh nắng mặt trời trên làn da. Gánh nặng không chỉ là những viên đá mà còn là niềm tin rằng bạn phải mang chúng. Phật giáo dạy rằng sự bám víu cũng tạo ra gánh nặng cho chúng ta theo cách tương tự như vậy. Chúng ta bám víu vào của cải, địa vị, mối quan hệ và thậm chí là bản sắc của chính mình, tin rằng những thứ này định nghĩa con người chúng ta. Nhưng chúng ta càng nắm giữ chặt thì càng đau khổ. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ những gì ta yêu thích, mà có nghĩa là học cách coi mọi thứ nhẹ nhàng, không sợ hãi. Nhà triết học Jean-Paul Sartre nhận thấy chúng ta dễ dàng xây dựng bản sắc của mình dựa trên tài sản như thế nào. Chúng ta hành động như thể đồ đạc là một phần tạo nên con người chúng ta. Nhưng điều này tạo ra cảm giác bản thân mong manh. Khi chúng ta mất đi đồ đạc của mình, chúng ta có thể cảm thấy như thể mình đã mất đi một phần của chính mình. Khi chúng ta mất đi thứ mà chúng ta tin là của mình, chúng ta cảm thấy như thể đã mất đi một phần của chính mình. Đức Phật đã đưa ra một giải pháp thay thế mạnh mẽ, thấy rằng không có tài sản, không có thành tựu và không có ý niệm cố định nào về cái tôi có thể thực sự xác định được chúng ta là ai. Đây chính là cốt lõi của vô ngã, sự hiểu biết rằng danh tính của chúng ta không phải là thứ chúng ta có thể sở hữu hoặc bảo vệ. Hãy xem xét câu chuyện về một thương gia giàu có đã từng đến thăm Đức Phật. Người thương gia vô cùng lo lắng vì sợ bọn trộm sẽ đánh cắp kho báu của mình.
Tôi không ngủ được, ông thú nhận. Tôi không thể tận hưởng những gì mình đang có vì tôi luôn sợ mất đi chúng. Đức Phật trả lời, vậy thì hãy cho đi những gì ông không thể giữ được. Người thương gia hiểu lầm, nghĩ rằng Đức Phật đang yêu cầu ông ta cho đi tài sản của mình. Nhưng lời dạy của Đức Phật sâu sắc hơn, hãy giải phóng gánh nặng tinh thần niềm tin rằng những điều này định nghĩa con người ông. Việc người thương gia có cho đi tài sản của mình hay không chỉ là vấn đề thứ yếu. Chìa khóa thực sự là phải từ bỏ quan niệm cho rằng kho báu là một phần của chính mình. Buông bỏ không có nghĩa là từ bỏ cuộc sống hay trở nên thờ ơ, trên thực tế, nó thường làm sâu sắc thêm mối quan hệ của chúng ta. Cha mẹ quá bám chặt vào con, đòi hỏi sự vâng lời và kiểm soát sẽ làm nghẹt thở mối quan hệ. Nhưng cha mẹ yêu thương mà không cố gắng chiếm hữu sẽ cho con mình không gian để phát triển và trong sự tự do đó, mối liên kết sâu sắc hơn sẽ hình thành. Điều tương tự cũng đúng với tình bạn, sự nghiệp và thậm chí là ý thức về bản thân của chúng ta. Tình yêu sẽ nảy nở khi không bị nỗi sợ hãi đè nặng. Sự phát triển xảy ra khi chúng ta ngừng bảo vệ hình ảnh cố định về con người mình. Ngay cả những đấu tranh tinh thần của chúng ta cũng thường xuất phát từ sự bám víu. Sự lo lắng phát triển nhờ sự gắn bó, tâm trí bám víu vào những kết quả tưởng tượng. Tập dượt những điều có thể xảy ra sai. Sự bồn chồn xuất phát từ việc tâm trí từ chối chấp nhận khoảnh khắc hiện tại, luôn hướng tới điều gì đó lớn lao hơn. Khi buông bỏ, chúng ta không từ chối suy nghĩ hay cảm xúc của mình mà chúng ta đang giải phóng nhu cầu kiểm soát chúng. Giống như một nắm tay siết chặt từ từ mở ra, tâm trí trở nên mềm mại và sự bình yên sẽ đến. Có lẽ lời nhắc nhở mạnh mẽ nhất về sự thật này nằm trong thiên nhiên. Một con chim không mang theo thứ gì, nhưng nó vẫn bay tự do trên bầu trời. Nó xây tổ nhưng không bao giờ bám vào đó khi mùa thay đổi. Nó rời đi mà không hối tiếc. Sự nhẹ nhàng này không có sự khác biệt, sự khôn ngoan của nó một niềm tin sâu sắc rằng cuộc sống có thể diễn ra mà không cần nắm bắt. Tương tự như vậy, cuộc sống của chúng ta sẽ trở nên nhẹ nhàng hơn khi chúng ta buông bỏ sự kìm kẹp. Buông bỏ không có nghĩa là sống không tình yêu hay mục đích mà có nghĩa là sống mà không có nỗi sợ hãi thường trực về việc mất đi những thứ không bao giờ thuộc về mình. Và trong sự tự do đó, chúng ta tìm thấy điều gì đó lớn lao hơn nhiều so với sự sở hữu, chúng ta tìm thấy sự bình yên. Sự thật cuối cùng, không có gì từng thuộc về bạn. Chúng ta tích lũy tài sản, mối quan hệ và danh tính, đan xen chúng vào cấu trúc của con người mà chúng ta nghĩ mình là. Tuy nhiên, dù chúng ta có bám chặt đến đâu, cuối cùng mọi thứ cũng sẽ tuột mất. Những người thân yêu ra đi, cơ thể già đi, vận mệnh thay đổi. Một số người có thể tuyệt vọng vì điều này, nhưng Đức Phật lại nhìn nhận theo cách khác. Không phải là nguyên nhân gây sợ hãi, mà là chìa khóa cho hòa bình lâu dài. Nếu chúng ta không thể giữ một thứ gì đó mãi mãi, liệu chúng ta có thể thực sự nói rằng nó thuộc về mình không? Hãy tưởng tượng một người đang thuê nhà. Họ có thể trang trí, bày biện đồ đạc và bám chặt vào tường và cửa sổ của ngôi nhà. Nhưng sâu thẳm trong lòng, họ biết rằng một ngày nào đó họ phải rời đi. Dù họ có yêu ngôi nhà đến thế nào thì ngôi nhà cũng không bao giờ thực sự là của họ. Cuộc sống diễn ra như thế này. Mọi thứ chúng ta bám víu vào đều là vay mượn của cải, danh hiệu, thậm chí cả các mối quan hệ. Trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật đã từng nói, khi một người thấy bằng trí tuệ rằng mọi vật hữu vi đều vô thường, người đó sẽ tránh xa đau khổ. Không phải là chúng ta phải từ chối những thứ này, mà đúng hơn là hãy nhìn chúng như chúng vốn có tạm thời, phù du, và không bao giờ thực sự là của chúng ta. Sự hiểu biết này không có nghĩa là chúng ta phải tay trắng, nó chỉ ra một loại của cải sâu sắc hơn sự tự do đến khi chúng ta ngừng nắm bắt. Đức Phật thường khuyến khích việc thực hành bố thí, dana, không chỉ như một hành động tử tế, mà còn là một công cụ mạnh mẽ để làm suy yếu sự bám chấp. Mỗi lần chúng ta cho đi một thứ gì đó, dù là tiền bạc, thời gian hay thậm chí là một lời nói tử tế, chúng ta đang thách thức thói quen bám víu của tâm trí. Lòng hào phóng không có nghĩa là chúng ta phải từ bỏ mọi thứ. Nó dạy chúng ta cách cầm nắm mọi thứ một cách nhẹ nhàng, bằng một bàn tay mở thay vì một nắm đấm chặt. Nhưng buông bỏ không chỉ là về tài sản vật chất, mà còn là việc từ bỏ niềm tin rằng suy nghĩ, cảm xúc và bản sắc của chúng ta định nghĩa chúng ta. Những câu nói, tôi thế này, hay, mọi thứ phải thế này, chính là những thanh chắn của chiếc lồng tự tạo. Đức Phật dạy rằng hình ảnh bản thân này chỉ là một ảo tưởng về quyền sở hữu một cấu trúc tinh thần mà chúng ta xây dựng để cảm thấy an toàn. Tuy nhiên, giống như tài sản của chúng ta, danh tính này liên tục thay đổi. Những suy nghĩ của bạn cách đây 5 năm không giống với những suy nghĩ của bạn bây giờ. Người mà bạn tin mình là hồi nhỏ không phải là người bạn của ngày hôm nay. Khi chúng ta thấy rõ điều này, tâm trí sẽ dịu lại. Chúng ta không còn cần phải bảo vệ một bản sắc cố định nữa. Thay vào đó, chúng ta trở nên dễ thích nghi, cởi mở và tự do phản ứng với cuộc sống khi nó diễn ra. Để thực hành điều này, Đức Phật khuyên chúng ta nên quán chiếu về vô thường, anicca. Điều này không có nghĩa là suy nghĩ về mất mát,
mà là nhận ra sự thay đổi khi nó xảy ra. Quan sát hơi thở mỗi lần hít vào đều tăng lên và giảm xuống. Lưu ý một ý nghĩ, nó xuất hiện, tồn tại trong chốc lát rồi biến mất. Ngay cả những cảm xúc dù mãnh liệt đến đâu cuối cùng cũng sẽ qua đi. Khi quan sát chuyển động liên tục này, chúng ta bắt đầu nhận ra rằng không có gì kể cả tôi thực sự vững chắc hay lâu dài. Chúng ta càng thấy điều này, chúng ta càng ít bám víu. Đối với những ai muốn kiểm tra trực tiếp điều này, có một bài tập đơn giản đáng thử. Trong một ngày, hãy thầm lặp lại cụm từ, thứ này không thuộc về tôi. Khi bạn cầm điện thoại lên, hãy tự nhắc nhở mình. Điện thoại này không phải của tôi. Khi bạn nói chuyện với người thân yêu, hãy thầm nói trong đầu, điều này không thuộc về tôi. Khi bạn cảm thấy tức giận, vui mừng hoặc sợ hãi, hãy quan sát và thì thầm lần nữa, điều này không thuộc về tôi. Đây không phải là bài tập về sự tách biệt hay lạnh lùng, đó là một cách để nới lỏng sự kìm kẹp của tâm trí, một lời nhắc nhở nhẹ nhàng rằng mọi thứ chúng ta trải nghiệm đều trôi qua tay chúng ta như nước. Lúc đầu, bạn có thể cảm thấy khó chịu, thậm chí là bất an khi thực hiện phương pháp này. Nhưng nếu bạn kiên trì, một điều đáng chú ý sẽ xảy ra, cảm giác nhẹ nhõm bắt đầu xuất hiện. Nỗi sợ hãi dịu đi, sự lo lắng giảm bớt và tâm trí khám phá ra một không gian bình yên mà nó chưa từng nghĩ là có thể có. Đức Phật không bao giờ tuyên bố rằng sự tự do này có thể đạt được chỉ sau một đêm, cần phải kiên nhẫn và nỗ lực. Nhưng mỗi khoảnh khắc nhận thức, mỗi lần chúng ta nhớ rằng không có gì thực sự thuộc về mình là một bước tiến tới sự bình yên. Cuối cùng, sự thật này không phải là mất mát mà là một món quà. Không có thứ gì thực sự thuộc về chúng ta, không phải của cải, mối quan hệ, hay thậm chí là cơ thể chúng ta. Và khi chúng ta ngừng bám víu, chúng ta sẽ khám phá ra điều gì đó lớn lao hơn nhiều, một sự tự do mà không ai có thể cướp đi. Buông bỏ không phải là từ bỏ mà là nhìn nhận mọi thứ như chúng vốn có. Cảm ơn bạn đã theo dõi.